Right, so next topic is topic 13, travel. And travel, I know that a lot of you guys are very excited about this topic because we have so much to talk, right? First question, do you like traveling? Yeah, I'm a big traveler, a huge traveler. And I wish I have more free time to travel around, not just around Vietnam, but also around all around the world. There are so many different awesome places on our planet, and the more you travel, the more you learn about different places and cultures and history. And so for me, I'm always wanted to for a new adventure to somewhere new. Second, where would you like to travel for a vacation and why? Well, my number one destination for vacation would be London because London is known for its rich history and cultures. And you have many chances to see all the castles, the palaces, the royal family in London, and a lot of other famous tourist attractions around London that I've watched so many times on YouTube. I don't know, I just love the local cultures over there. And for me, it'd be great if I could travel to London one day. Do you prefer traveling alone or in a group? Well, I'd say I tried to travel solo once to Thailand, but I must admit that it was quite boring to travel on my own because you didn't have a company with you. It felt so lonely and you don't have anyone around to share your experiences with. So I'd say that I prefer traveling in a group because it's so much fun. And in fact, whenever I want to travel somewhere, I often look for some partners, either my friends or a close friend, and then we can plan ahead what to do and where to go. When you visit new places, what do you like to do? When I visit new places, I'm usually interested in discovering their local cultures or their way of life. Honestly, I'm not really into history or museum, that sort of thing, because it's kind of a long time ago. It doesn't reflect anything at the present. So I prefer watching what the locals normally do in their daily life. I like to observe, maybe go to the market to see some of the activities that the locals often do in their free time. For me, it's the best way to understand a culture. What is the best season to travel in the country? I mean, for me, it would be hands down spring because in spring you have the most gorgeous weather. It doesn't rain too much or it doesn't freeze as in winter. And I think in spring everything seems so fresh and new and everything is growing and blooming, everything's starting a new life for a new year. So for me, I would say spring is the best season to travel of the year to travel around Vietnam. Right, so let's analyze a little bit. First one, do you like traveling? Okay, các bạn có thích đi du lịch không đúng không? Và bình thường chúng ta hay nói là chúng ta rất là thích đi du lịch thì chúng ta sẽ nói là I'm really into traveling. Và một số bạn còn có thể nói nhầm rằng là I'm a massive fan of traveling. Các bạn nhớ là massive fan khi mà các bạn thích như kiểu đọc sách này hoặc là một món ăn gì đấy nó sẽ hợp lý hơn. Còn khi mình nói traveling thì mình sẽ không nói a massive fan of. Or you say I'm really into traveling. Nhưng mà có một cách diễn đạt còn natural hơn và hay hơn rất là nhiều so với cách là tôi cực kỳ thích đi du lịch. Đấy chính là you say I'm a big traveler, a huge traveler. Các bạn nhớ nhé, mình có một âm R hoặc âm L là mình phải cong lưỡi rồi nhé. The more you travel, the more you learn about something. Mình sẽ nhớ cấu trúc là the more, càng đúng nhỉ? Càng đi nhiều thì càng hiểu biết nhiều hơn. Chẳng hạn I'm always excited for a new adventure to somewhere new. Là luôn luôn thích được đi khám phá du lịch của miền đất ở đây mới đúng không? Next one, my number one destination là cái địa điểm tham quan đầu tiên, hàng đầu mà tôi muốn đi đấy chính là gì đấy chẳng hạn. Because London is known for something. Be known for something also mean be popular or be famous for something. But be known for is much more like common than be popular for. Right, so be known for có nghĩa là rất là nổi tiếng về vấn đề gì đó. Nổi tiếng về văn hóa và lịch sử, rất là giàu lịch sử, giàu văn hóa gì đó, đúng không nhỉ? All the castles or the palaces means like the place where the royal family lives in. Okay, là nhiều cung điện rồi lâu đài các thứ mà các cái gia đình quý tộc thường hay sống ở đó. Royal family, gia đình hoàng gia chẳng hạn. Và đến London thì các bạn hoặc là đến một
đến một thành phố bất kỳ, chúng ta hay thường muốn đến tham quan các danh lam thắng cảnh ở đây, đúng không? Thì mình sẽ có những từ như là tourist attractions hoặc là places of interest, là những cái địa điểm thu hút khách du lịch, được chưa nhỉ? I just love the local cultures over there. Local culture over there là những cái nền văn hóa địa phương ở đó như thế nào. Trong câu hỏi tiếp theo mình có từ traveling alone or in a group, tức là du lịch một mình hay là du lịch theo nhóm. Thì du lịch một mình, traveling alone, còn có thể paraphrase thành từ travel solo or travel on my own. Okay. Right, travel solo có nghĩa là đi du lịch một mình này. And I must admit that, khi mà các bạn muốn nói là các bạn rất muốn thú nhận điều gì, các bạn muốn thực tế là như thế nào đấy chẳng hạn. I must admit that I'm not really into something, or I just admit that it was quite boring to travel on my own. Đi du lịch một mình rất là buồn, đúng không? You don't have, or you didn't have a company with you. In this case, a company means like a friend who is by your side, tức là không có bạn để đồng hành đó các bạn, chứ không phải là công ty nhá. Là bạn sẽ không có người để đồng hành cùng này. It felt so lonely, là cảm giác rất là cô đơn, đúng không? You don't have anyone around. It means like you don't have anyone to travel together with you or be together with you, là bạn sẽ không có ai đó xung quanh mình để chia sẻ trải nghiệm với mình chẳng hạn. And in fact, is a filler when you want to add more details into something you have said before, là mình sẽ đưa ra một cái chi tiết cụ thể hơn về vấn đề trước đó mình đã nhắc đến, chứ nhỉ? Some partners, tức là mình sẽ đi tìm những cái người đồng hành với mình đó, mình sẽ gọi là some partners hoặc là some traveling partners. Or we can plan ahead. Plan ahead ở đây chính là kiểu các bạn có lên được kế hoạch trước, được chưa nhỉ? Right. So, next one, when you visit new places, các bạn thường muốn làm gì? Ở đây thì cô giáo thấy là bình thường chúng ta đi du lịch, chúng ta hay đến những địa điểm du lịch nổi tiếng này, xong rồi chúng ta sẽ coi đấy là du lịch xong rồi. Đến chụp ảnh check-in Hà Nội thì với tháp rùa, hay là Hà Nội thì đến chụp ảnh check-in Hồ Tây, Hồ Gươm gì đó là xong. Nhưng mà cô thì muốn trải nghiệm sâu hơn một chút về văn hóa của mỗi địa phương mình đến. Ví dụ là mình đến, mình xem người phân địa phương sống thế nào đấy chẳng hạn. Thì mình sẽ có cách nói như vậy. Discovering the local cultures, là mình sẽ muốn đến tìm hiểu văn hóa địa phương như thế nào, khám phá, đúng không? Discover thì bằng với explore the local cultures. Và một cách nữa mình có thể dùng từ này là từ the way of life, tức là kiểu lối sống ở đó thì như thế nào, lối sống có gì khác lối sống của ở nhà mình hay không. I'm not really into something, which means I don't like something. History, museum, that sort of thing, là không thích đến những nơi kiểu phải đến tham quan bảo tàng hay là lịch sử hay những cái vấn đề kiểu như vậy, được chưa nhỉ? That sort of thing. Why? Because it doesn't reflect anything at the present. Vì nó không phản ánh một vấn đề gì cả ở hiện tại. Tức là nó là những cái việc quá xưa rồi, quá lâu rồi, nó không phản ánh gì đến văn hóa ở hiện tại bây giờ cả. Và bây giờ thì cô sẽ prefer gì đây? Watching what the locals normally do in their daily life. Thường là xem người địa phương thì người ta sẽ sống như thế nào, người ta bình thường người ta sống như thế nào đó. Thì bạn sẽ nói là the locals. Nhớ là từ the locals thì còn sẽ advance hơn cả từ local people hoặc là people in that area. You mean, yeah, okay. So các bạn sẽ sử dụng cụm từ là the locals và nhớ là có SC nhé. Normally do, regularly do, or usually do. It's the best way to understand a culture. Đây là cách tốt nhất để các bạn hiểu một nền văn hóa như thế nào. Hands down. Hands down. I've mentioned before, like hands down means obviously, là rất là rõ ràng là mùa gì, mùa xuân đấy chẳng hạn, đúng không? It doesn't rain too much or it doesn't freeze as winter. Tức là nó sẽ không bị đóng băng hoặc nó không bị gọi là lạnh giá như mùa đông, chứ nhỉ? Everything is growing and blooming, là mọi thứ đều đang kiểu phát triển lên, đều kiểu đang nở bung ra chẳng hạn. Đấy, hoa hoặc là cây ấy, nó đang nở, cây thì nở ra lá non đấy chẳng hạn, hoa thì là nở ra hoa. Thì bạn sẽ nói everything is growing and blooming, everyone is starting a new life for a new year, là mọi thứ đang bắt đầu một cuộc sống mới trong một năm mới chẳng hạn, đúng nhỉ? It's the best season of the year to travel around. Đó là mùa tốt nhất có thể du lịch xung quanh Việt Nam. The best season of the year. Thì đây là những cái câu mình có thể chốt lại là lý do tại sao spring is the best season to travel.